Rồi đây là đĩa gọi là thành phẩm ghẹ sữa chiên giòn các bác nhá. Đấy, còn là món gọi là lúc nào cũng có ở trong gia đình, nên là nem nắm nhà tự làm này, lúc nào cũng sẵn sàng. Thêm non bia nữa. Hôm nay thì lại gọi là uống bia với vợ thôi. Vâng, xin chào mừng tất cả các bác. Hôm nay thì nhà tôi có mua được một ít gọi là cái này gọi là ghẹ sữa nhá. Ghẹ sữa cái này thì rất là đảm bảo này. Bởi vì là toàn mua của người quen thôi. Người quen thì mới về ăn, bởi vì thường thường nhà tôi hay mua cái gì thì thường có người quen thì mới lấy. Chủ yếu là ăn đồ qua thông qua việc mua, gọi là quen thân mới mua rồi. Đấy thì hôm nay sẽ làm cái món món gì nhỉ? con gì đây? Con cua. Món ghẹ rang muối nhá. Ghẹ chiên giòn. Ghẹ chiên giòn nhá. Rang muối thì lại chưa biết cách. Ui con. Cẩn thận ngã. Con đừng ngồi thế. Dép nào, con đứng đây, đứng đây. Đấy thì nguyên liệu thì là sẽ là con ghẹ này. Đứng đây. Cầm cái điện thoại cất đi đã, không ra đây chơi nghe. Cầm điện thoại cất Đấy. đi. Tôm cầm điện thoại vào giường cất đi. Cất điện thoại vào giường cho mẹ đi. Xong rồi mang ăn, xong rồi đi người không qua đây chơi nghe này. Đúng rồi, đi vào đi. Bây giờ thì sẽ là làm cái công tác làm sạch, tức là làm sạch cái mai ở dưới. Cái đấy gọi là cái gì nhỉ? Yếm. Cái yếm. Khổ quá. Đây. Đấy, cái yếm đấy. Còn cái mai là cái phần trên lưng thì là cái này thì đã làm sạch sẽ hết rồi. Đấy, ở trên này. Đây là cái con ghẹ đã ướp rồi này. Thế cho những gì đồng chí nhỉ? Cho một ít bột canh. Bột canh này, gì nhỉ? Tỏi. Tỏi này. Ớt. Thế thôi. Rồi. Xong rồi trộn bột chiên xù và chiên à? Bây giờ đập trứng vào. Xong đập trứng vào. Trứng vào cho trứng giòn vào. Đấy.
Đây là gói bột chiên giòn này. Đấy. Ra thì chỉ cần rắc vào thôi. Đấy, tôi sẽ bắt đầu thử luôn, nếm trước, xong rồi tí vào uống bia sau. Này, đấy. Rồi, thấy không? Có ghẹ chưa này? Đây, tôi thử nhá. Thơm lắm. Giòn. Mà cái nó chấm chả tương ớt là ngon. Nói chung là cái món này uống bia là khá hợp. Tí nữa thì sẽ uống bia. Bây giờ nếm thử một tí thôi. Các bác xem ra cái là ok. Còn đây là món ghẹ sữa. Sẽ nãy là ăn lúc còn nóng này, bây giờ là vào bữa nó hơi nguội bớt một tí nhưng mà vẫn còn thơm nguyên. Đây nha, chấm tương ớt. Giòn tan. Rất ngon. Này mà anh em lai dài uống bia thì ngon hết ý luôn.
Tôm ăn chưa? Đấy. Được ăn rồi. Con ăn chưa? Được ăn rồi. Con ăn rồi à? Thành viên này thì không ăn được rồi. Cái món này nó hơi cứng. Ăn được. Nếu không phải bóc cái thịt ra cơ. Trong nó vẫn còn có chút thịt này. Đây đang chỉ ăn đây. Đây này. Đấy. Bác con to Nó có thịt. Đây, để xa máy không Đây từ không từ lấy để được. mẹ lấy cho. Đấy, nó có một chút thịt. Chứ mình thì là uống bia thì là Đây, oánh mẹ cho lấy tất cho. cả luôn. Nào. Bỏ mầm nhai. Bóc cho lại còn nào. Ôi tranh nhau với mẹ đây để mẹ bóc cho. Tranh nhau. Tranh nhau. Cái còng này con không ăn được đâu. Tôm ăn được Học không? đấy, học đấy con ạ. Đang tranh nhau với mẹ để lấy cái còng ăn đây. Nó đút Tranh nhau à? Cái còng à? Đấy, xong rồi Đây cho miếng thịt nào. làm miếng nem này. Thôi. Lá sung thì cũng là của cây nhà luôn. Vì vậy là đúng bài rồi. Ôi dồi ôi con ơi. Ôi dồi. Ôi dồi. Đây vặt hết càng đi cho cái người nhá. Tự cấm mà gặp nhá. Đây. Được mà ăn. Đây. Mát. Đấy. Đây này, muốn cho trẻ con ăn là phải bóc này cái thịt này này. Đấy. Thì là mới ăn được. Không cái vỏ nguyên là nó cứng lắm. Đây là nguyên cái thịt của nó này. Tôm này đây. Đây này, của con đây. Không, cái này của bố này. Ăn đi. Ăn cọc. Nào cọc. Cọc. Rồi. Rồi. Cọc với bà. Cọc với Đây. mẹ kìa. Mẹ. Keng. Tôm ăn đi. Tôm ăn đi. Tôm ăn đi, cọc xong rồi. Con xong rồi. Nào, thôi, ngồi rộng ra. Đây con ăn đi. Lấy thìa chút con. Múc con. Đây lấy thìa. Ăn đi. Bốc tay cũng được. Ngon không? Ngon không? Ngon quá. Tôi bảo ngon quá đấy. Rơi rồi kìa. Ôi, cào lên mặt. Nhà lên. Ngon không? Con, ngon không? Tôi bảo ngon lắm nhá. Không ngon ạ. Phí bát cháo rồi. Há mồm. Tôi bỏ ra. Lè ra. Ăn tham. Thanh niên còi nhưng ăn rất tham. Nhai kỹ. Đấy, thế mời các bác nhá. Rồi bao giờ có món mới thì tôi lại tiếp tục. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Và cái món này nếu mà các bạn muốn ăn ấy thì cái chỗ này là chỗ quen, vì vậy là các bác mà muốn ăn thì có thể đặt order nhé. Thì đủ, căn bản là đủ lượng thôi thì mới có thể lấy được, chứ còn lấy ít quá thì nó sẽ không bỏ. Nên là anh em mà muốn sử dụng thì có thể gọi điện đến hotline của mình và sẽ khi mà đủ thì mình sẽ order cho mọi người nhé. Rồi xin chào và hẹn gặp lại các bác.